Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Cải cách kỳ thi tuyển sinh đại học năm 2024 đáp ứng đầy đủ 3 điều kiện sau đây có thể tham gia trước. Điều kiện 1, chỉ số thông minh dưới 120, không được vào phòng thi, nếu không sẽ bị mổ xẻ. Tôi ngồi trong phòng thi run rẩy, bởi vì tôi vừa mới kiểm tra không lâu, x là 115. Tôi đang chuẩn bị chạy trốn, nhưng kỳ thi đã bắt đầu. 1 giờ sáng, thức khuya lên mạng, tôi đột nhiên nhìn thấy một hộp thư. Diệp Văn Kiệt hoan nghênh bạn tham gia kỳ thi tuyển sinh đại học năm 2024 môn khoa học tự nhiên. Tôi lập tức sửng sốt, sao cái hộp thư này biết tên tôi là Diệp Văn Kiệt? Và tôi đã tốt nghiệp từ lâu rồi, không cần phải tham gia kỳ thi tuyển sinh đại học nữa. Tôi chưa kịp phản ứng, một cái hộp thư nữa lại nhảy ra. Môn thi này là địa lý. Tổng cộng 10 câu hỏi, tất cả đều là câu hỏi vấn đáp. Điểm tối đa 100, điểm tiêu chuẩn đạt là 60 điểm. Chỉ có 1% người Trung Quốc vượt qua kỳ thi. Xin vui lòng chuẩn bị tâm lý. Bây giờ không trả lời hoặc trả lời sai trong thời gian quy định, chúng tôi sẽ cắt bỏ bất kỳ nội tạng nào của bạn. Phía sau gáy tôi toát mồ hôi lạnh, trong đầu chỉ có một ý nghĩ lập tức tắt máy rời đi. Nhưng bất kể bạn nhấn phím tắt như thế nào, màn hình vẫn đang chạy. Hãy nghiêm túc cảnh báo, nếu bạn cố gắng chạy trốn, chúng tôi sẽ lột da đầu của bạn từng chút một. Đừng khiêu khích. Rất nhanh màn hình tự động đóng lại, một giọng nói máy móc vang lên trong phòng. Diệp Văn Kiệt kiểm tra chính thức bắt đầu. Câu hỏi thứ nhất, Anh, Hồ Nam, B, Thượng Hải, C, Tân Cương, D, Tô Châu. Xin vui lòng trả lời trong vòng 30 giây. Tôi ngơ cả người. Đây là câu hỏi vấn đáp. Câu hỏi đâu? Câu hỏi ở đâu? Tôi hỏi lớn trong nhà. Câu hỏi là gì? Nhưng không có phản hồi, chỉ có âm thanh đếm ngược lạnh lùng. 29, tôi lại hét lên câu hỏi là gì? Vẫn chỉ có đếm ngược. 2, 1 kết thúc. Giây tiếp theo, tai tôi cảm thấy đau dữ dội. Nỗi đau đó làm tôi hét lên. Có gì đó mở bay vào tường. Tôi thấy một cái tai đẫm máu rơi xuống tấm vải tường. Nhưng vài giây sau, đột nhiên cảm giác ngứa ran biến mất, cùng với đó là tiếng cười của ký ức. Âm thanh của máy móc tiếp tục bùng nổ. Diệp Văn Kiệt, câu hỏi thứ nhất đáp án kết thúc. Bây giờ công bố chủ đề của câu hỏi đầu tiên cho bạn. Hồ Động Đình thuộc tỉnh nào sau đây? Câu trả lời là Anh, vì bạn không trả lời trong thời gian quy định. Vì vậy, hãy tháo đôi tay đáng yêu của bạn ra. Này. Không có thời gian phản ứng. Tiếng động lại bắt đầu. Diệp Văn Kiệt, đề thứ 2 đến rồi. Diệp Văn Kiệt, câu hỏi thứ 2 trả lời. Anh, Lan Châu, B, C, D. Vui lòng trả lời trong vòng 30 giây. Đếm ngược 30, 29. Anh, Lan Châu, B là gì? Tốc độ quá nhanh, tôi không thể nghe rõ các lựa chọn khác. Đếm ngược sẽ sớm kết thúc. Tôi hét lên trong nước mắt. D, tôi chọn D. Tôi chọn D. Lời vừa nói xong, đau rát đột ngột của thiện và ác. Tôi thấy một cái gì đó màu trắng bay qua trước mắt tôi. Đó là răng cửa của tôi. Tôi gục xuống đất và cố gắng hét lên. Mùi máu trong miệng khiến tôi suy sụp. Giọng nói đó vẫn đang phát sóng. Diệp Văn Kiệt, câu hỏi thứ 2 trả lời kết thúc. Bây giờ thông báo cho bạn câu hỏi của câu thứ 2. Thủ phủ của tỉnh Thiểm Tây thuộc cái nào? Câu trả lời là C. Bạn chọn sai trong thời gian quy định. Vì vậy, sẽ loại bỏ những chiếc răng đáng yêu của bạn. Này. Nỗi sợ hãi khủng khiếp ập đến với tôi ngay lập tức. Những câu hỏi và câu trả lời này đều là đưa ra câu trả lời trước khi công bố câu hỏi. Chỉ có thể tùy tiện, nếu không phải là may mắn. Điểm số không thể vượt quá 60 điểm. Hoặc là bài thi này, những quy tắc nào khác được ẩn giấu. Tiếp theo tôi sẽ trả lời câu hỏi 3. Nếu trả lời sai nơi nào sẽ bị mất. Tôi không dám nghĩ về nó. Tôi quay đầu nhìn xung quanh. Tôi thuê một căn nhà rất rẻ. Không có gì ngoài đồ nội thất đơn giản. Tôi phải trốn ngay bây giờ. Tôi lăn lộn và bò về phía tủ quần áo. Sau đó trốn vào và đóng cửa lại. Không ngờ lúc đóng cửa lại, trên ngăn tủ quần áo đưa ra một dòng chữ. Diệp Văn Kiệt, chào mừng bạn đến với ngôi nhà an toàn đầu tiên. Nhà an toàn? Cái gì đây? Mắt tôi nhìn chằm chằm vào trán. Nó lại liên tục xuất hiện những chữ khác. Diệp Văn Kiệt, kỳ thi tuyển sinh đại học bạn tham gia thực ra là một trò chơi kinh dị. Điểm số lớn hơn hoặc bằng 60 điểm mới có thể vượt qua được. Nếu thất bại, nội tạng của bạn sẽ được cắt bỏ dần dần. Nhưng họ sẽ giữ lại cho anh trái tim. Ngoài ra có một số điều kiện bổ sung cho kỳ thi.
1. Điểm 3 câu đầu tiên phải lớn hơn hoặc bằng 10 điểm. 2. Điểm 8 câu đầu tiên phải lớn hơn hoặc bằng 30 điểm. 3. Hai câu cuối cùng phải hoàn toàn đúng. Nhà an toàn là nơi đưa ra lời khuyên. Tổng cộng có 3 chiếc và tủ quần áo là ngôi nhà an toàn đầu tiên. Sẽ cho bạn 4 gợi ý đầu tiên. Xin hãy cẩn thận. Gợi ý 1 trong 4 câu trả lời đầu tiên anh, B, mỗi cái sẽ xuất hiện một lần. Gợi ý 2 trong 4 câu trả lời đầu tiên, 2 câu trả lời liền kề là viết tắt của một thương hiệu xa xỉ quen thuộc. Gợi ý xong, nếu bạn không thể đề cập đến nó trong 3 đầu tiên, điểm lớn hơn hoặc bằng 10 điểm, họ sẽ cắt bỏ tất cả nội tạng của bạn trước thời hạn. Bạn có thể suy nghĩ 1 phút trong ngôi nhà an toàn. Bây giờ bắt đầu đếm ngược. 59, 58, 57. Tôi vừa điều chỉnh hơi thở vừa vang vọng. Theo những gì gợi ý bên trong tủ quần áo. Trong 4 câu trả lời đầu tiên, anh, B, C, D có thể xuất hiện một lần. 2 câu trả lời đầu tiên là anh và C. Câu 3 và 4 là B. Và một trong số câu đó sẽ là B và D. D hoặc D, B. Nhưng bây giờ, 3 câu đầu tiên phải đạt điểm lớn hơn hoặc bằng 10 điểm. Tôi đã trả lời sai 2 câu rồi, nghĩa là câu thứ 3 phải trả lời đúng. Bất cứ ai cũng có xác suất 50%. Nhưng tôi không muốn mạo hiểm bị cắt sớm. Nguy cơ của tất cả các cơ quan. Người ta cũng bắt đầu đổ mồ hôi. Trong miệng không ngừng nói. 2 câu trả lời liền kề. Một trong những chữ viết tắt của một thương hiệu xa xỉ quen thuộc nghe quen tai. Gợi ý này, chữ viết tắt này chắc chắn sẽ không bắt đầu bằng câu trả lời anh cho câu hỏi đầu tiên. Nếu không, gợi ý là vô nghĩa. Tôi tiếp tục suy nghĩ về câu hỏi thứ 2. Câu trả lời là C. Lấy C làm đầu. Tên viết tắt của các thương hiệu xa xỉ lúc đầu là Trong gì? Một thời gian tôi không có suy nghĩ. Đột nhiên đếm ngược thời gian kết thúc kêu tít một tiếng trong tủ quần áo. Cửa tủ quần áo nổ tung. Thời gian biến mất. Ngôi nhà an toàn đầu tiên đã biến mất. Âm thanh cơ học quen thuộc không đến, thay vào đó là những câu hỏi lạnh lùng. Khảo sinh Diệp Văn Kiệt, với suy nghĩ hỗn loạn của bạn bây giờ, xin hỏi bạn có cần giúp đỡ để trả lời câu hỏi cùng nhau không? Giúp tôi phá gậy không hiểu. Ban đầu nói rằng tỷ lệ đậu chỉ là 1%. Tỷ lệ đậu này có phải là tỷ lệ đậu sau khi có người giúp đỡ không? Tại sao? Rõ ràng có người giúp đỡ tỷ lệ đậu sẽ cao hơn một chút. Có động cơ nào ở đây không? Nhưng bản thân tôi không quen thuộc với các thương hiệu xa xỉ. Rõ ràng là cần giúp đỡ. Tôi bị hạn chế hỗ trợ và lo lắng về các quy tắc chưa biết. Sau vài phút do dự, tôi trả lời rằng tôi cần giúp đỡ. Giống như câu trả lời của tôi, giọng hỏi lạnh lùng lại trở nên máy móc. Được rồi, Diệp Vấn Kiệt, vì bạn chọn giúp đỡ. Bây giờ cho bạn biết quy tắc trả lời sau khi chọn người trợ giúp. Nếu người trợ giúp thành công giúp bạn vượt qua câu hỏi 3. Sau đó, trong lần thứ 5 tiếp theo, trong câu trả lời cho câu hỏi 8, bạn phải phù hợp với câu trả lời của người trợ giúp. Sẽ tính điểm. Khi người trợ giúp chọn câu trả lời sai, khi bạn chọn câu trả lời đúng, điểm số sẽ không hợp lệ. Bây giờ bạn có thể ở trong những người bạn biết. Chọn một người làm trợ thủ của bạn. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Hàng xóm cố tình ho vào tay nắm cửa nhà tôi. Tôi gửi những gì cô ta làm lên nhóm cộng đồng. Đêm đó con trai họ chết. Hàng xóm muốn tôi chết theo. Trợ lý ảo Tiểu Lỗi nhắc nhở tôi có người ở cửa. Tôi nhấc điện thoại lên và xem camera giám sát ở cửa. Người phụ nữ nhà bên đứng trước cửa nhà tôi. Khi thấy không có ai xung quanh, cô ấy mở khẩu trang ra, ho khụ khụ vào tay nắm cửa nhà tôi. Sau đó hài lòng rời đi. Tôi dựng đứng cả tóc gáy lên. Lập tức chuyển tiếp video này vào nhóm cộng đồng. Hộ gia đình 425, tôi nhớ là cô đã dương tính được 3 ngày rồi. Cô muốn gây sự à? Cô không biết cố ý lây lan bệnh truyền nhiễm là phạm pháp sao? WeChat có tên Lý Mai Hồng đã gửi một chuỗi dài tin nhắn thoại đầy ngôn từ thô tục. Sao cô lại chụp tôi? Cô đã xâm phạm quyền hình ảnh của tôi, cô biết không? Hàng xóm sống đối diện giúp tôi lên tiếng. Hộ gia đình 425, hành xóm này của bạn ảnh hưởng đến sức khỏe của cả tầng 4. Chồng của Lý Mai Hồng, Lưu Đào, nhảy ra đối chất. Các người có nhịn ho được không? Các người nghĩ mình là ai? Ngay cả người khác ho cũng quan tâm. Chỉ là cảm lạnh thôi. Mà nhìn xem các người sợ chết như thế nào. Thích thì chuyển ra ngoài mà sống. Ở khu phố cao cấp ấy. Anh ta còn cười tê tét nói, chào buổi sáng tốt lành. Chúng tôi đang giúp các bạn. Cả nhà này cũng không phải tốt đẹp gì. Họ có một đứa con. Ban ngày chơi bóng rổ trong nhà, đêm khuya luôn là hét. Còn dùng gậy tre, lấy nội y nhà hàng xóm treo trên ban công. Mỗi lần đến nhà nhắc nhở, Lý Mai Hồng và Lưu Đào đều tỏ vẻ mặt. Trẻ con năng động không phải rất bình thường sao?
Quá ồn ào thì đến khu phố cao cấp đi. Ở đó cách âm tốt. Tôi quên là cô cậu không có tiền. Không có tiền, có thể bán đi. Chúng tôi cũng đã báo cảnh sát. Trước mặt cảnh sát, họ sẽ giả vờ thành thật. Nhưng khi cảnh sát đi, họ sẽ thể hiện bộ mặt thật của mình, không chỉ làm tiếng ồn. Lớn hơn, con để con họ đi tiểu trước cửa nhà những người xung quanh. Ngày thường, hàng xóm xung quanh đều phải chịu đựng. Những việc này khiến họ rất tức giận. Người đàn ông trung niên ở phòng 414 nói, tôi nghĩ gia đình các anh nên chuyển ra ngoài. Hộ gia đình 325 nói, cả nhà đó đều ghê tởm đến cực điểm. Lưu Đào tức giận quát, ngày mai tôi sẽ đi từng nhà khạc nhổ. Nhà chúng tôi mà dương tính thì đừng nghĩ đến việc khỏi bệnh. Sau đó là tiếng kêu chói tai của đứa trẻ hàng xóm. Nó vừa hét vừa chụp bóng rổ. Như con nít quỷ, hai vợ chồng họ luôn không hòa thuận. Lưu Đào ở không, còn thích trêu hoa ghẹo nguyệt bên ngoài. Buổi tối bọn họ cãi nhau, đánh nhau là chuyện bình thường. Tiếng chửi bới của hai người trộn lẫn với nhau, rất ồn ào. Ước gì tôi có thể lấy dao giết cả nhà họ. Nốt tai của tôi chất lượng rất tốt, cũng không thể làm tôi buồn ngủ. Sáng sớm ngày hôm sau, tôi bị đánh thức bởi tiếng động lớn ở cửa. Nhìn vào điện thoại 14 giờ sáng. Bên cạnh đang làm cái quái gì vậy? Tôi cáu kỉnh lật người lại tiếp tục ngủ. Khi tôi thức dậy, thấy gia đình Lý Mai Hồng đã gửi rất nhiều tin nhắn trong nhóm. 3 giờ sáng, ai chặn cửa nhà tôi vậy? 424 có phải không? Nhanh chóng mở cửa ra. Con trai tôi bị co giật. Xe cứu thương bệnh viện không đến được. Chúng tôi phải đến bệnh viện. Phòng 424 nếu người không mở cửa, ta sẽ giết họ. Liên tục chửi bới tôi. Chút bỏ cục tức, hoàn toàn không thể bình tĩnh. Nghĩ cách khác để mở cửa. Hình như mắng chết tôi, thì cửa nhà anh ta có thể mở ra. 30 sáng, Lý Mai Hồng bắt đầu khóc cầu xin. Ai trong số các cô cậu có thể giúp chúng tôi? Còn tôi sắp chết rồi. Có một người không ghi số phòng lạnh lùng nói, có 6 rút trước cửa nhà các người, chúng tôi không dám đến. Hộ gia đình 325 nói, gọi 119 đi, hai đồ ngốc. 424, đừng giả vờ ngủ nữa. Mở cửa ra. 119 phải 15 phút nữa mới đến. Con trai tôi sắp chết rồi. Rồi đội cứu hỏa đến, phá cửa thành công, đưa đứa bé đến bệnh viện. Lưu Đào ở trong nhóm chửi mắng, đồ khốn 424, nếu con trai tôi có chuyện gì xảy ra, tôi nhất định sẽ không để ngươi sống lâu. Bây giờ là 7:45. Rồi đang rất bối rối, có liên quan gì đến tôi? Tôi trả lời, tôi không khóa cửa nhà bạn. Tôi đã ngủ suốt đêm qua, chưa từng ra khỏi cửa. Bên ngoài không có động tĩnh, nhưng tôi không dám mở cửa. Một là sợ 6 rút, hai là không biết bên cạnh có về chưa. Sợ hai vợ chồng họ phát điên làm tôi bị thương. Tôi mở camera ra xem xét. Nhìn camera không biết sao, không thấy gì cả. Tôi nhìn qua mắt mèo. Lưu Đào đột nhiên xuất hiện trước cửa nhà tôi với bộ dạng hung dữ. 424, con trai tôi thấy trong tay hắn cầm một con dao sắc nhọn. Mọi người đừng mở cửa. Người phụ nữ phòng 425 đó đang nhổ nước bọt từ nhà này sang nhà khác. Có bệnh không đấy? Thật sự không có văn hóa. Hộ 325 cũng nói, 425, bây giờ bạn tại sao tối qua không ai thèm giúp rồi chứ? Các người còn làm thế nữa thì chúng tôi sẽ gọi cảnh sát. Các người đều là kẻ giết người. Người không có ghi chú trả lời. Ha ha, không phải người đàn ông của cô nói đó chỉ là cảm lạnh hơi nặng chính sao? Là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ thôi. Không ai là kẻ giết người. Chính các người đã giết con trai mình. Lý Mai Hồng chửi thề trong nhóm. Anh bạn ơi, anh nói vậy hơi quá đáng rồi, nên tôn trọng người chết. Hứ, một đám thánh mẫu. Vào nhóm đều phải thay đổi ghi chú. Sao anh không thay đổi? Người đó nhanh chóng thay đổi một ghi chú. Bố của phòng 526. Lý Mai Hồng tức giận. 526, tôi sẽ tiễn người đi với con trai tôi tối nay. Tôi không xuống địa ngục. Tôi cau mày. Miệng người này cũng quá độc địa. Ngày hôm sau khu chung cư lại tá hỏa. Khi có người gửi một bức ảnh đẫm máu. Cửa phòng 526 mở rộng, một người đàn ông ngã trong máu. Đã chết từ lâu. Tay tôi nhanh chóng lưu lại hình ảnh. Giây tiếp theo, hình ảnh đã bị quản trị viên nhóm thu hồi.
Đừng gửi nữa, cẩn thận nhóm bị khóa. Chuyện quái gì vậy? Phòng 513, một cô gái đang suy sụp tinh thần nói. Khi tôi mở cửa vào buổi sáng, tôi thấy anh ta chết. Tôi phải làm sao đây? Tôi sẽ không bị coi là kẻ giết người chứ? Gọi cảnh sát đi, tôi đã báo rồi. Nhà anh ta không khóa cửa sao? Cửa mở toang. Việc đó không thực hiện bởi người của 425 phải không? Không ai dám tự kết luận về sự việc này. Lưu Đào vẫn còn ở đồn cảnh sát. Chẳng lẽ là Lý Mai Hồng làm? Có người thở dài. Tòa nhà này càng ngày càng không yên ổn. Tôi muốn chuyển đi. Ghen tị quá, tôi đã thất nghiệp được nửa năm rồi. Không chuyển đi đâu được, cảnh sát đến rồi. Tôi quan sát ảnh hiện trường. Bức ảnh là do nhân chứng chụp từ cửa phòng mình. Mặt nạn nhân úp xuống. Chắc là bị đánh lén từ phía sau. Hình ảnh hơi mờ. Không nhìn rõ vết thương ở đâu. Chắc không phải trên lưng. Có phải là cổ không? Phòng của nạn nhân có nhiều đồ đạc rải rác, nhưng không có bừa bộn. Hai từ xuất hiện trong đầu tôi. Phát 1. Tôi xem ảnh phóng to rất lâu, nhưng không tìm thấy hung khí. Chắc là bị hung thủ mang đi rồi. Nhưng hung thủ không phải là Lý Mai Hồng. Hai người họ như kẻ thù. Người đàn ông phòng 526 sẽ không tử tế mời cô ta vào nhà, thậm chí đưa lưng cho cô ta. Vậy đó là ai? Có người gõ cửa. Cô Vương, tôi là cảnh sát Dương. Chắc là đến hỏi tôi gì đó. Cảnh sát Dương và một cảnh sát đứng ngoài cửa. Cô có biết ai sống ở căn 526 không? Chúng tôi chỉ gặp nhau ở cầu thang. Mọi người đều đeo khẩu trang. Tôi thậm chí không biết anh ta trông như thế nào. Nhưng khi anh ấy mới chuyển đến, vì vấn đề tiếng ồn, đã xảy ra nhiều xung đột với gia đình 425. Mấy lần còn suýt đánh nhau với Lưu Đào. Có báo cảnh sát không? Anh ta không, nhưng tôi đã lèn báo. Nhưng không thể giải quyết triệt để, nên dần mọi người đều thành Phật sống. Không thể thay đổi môi trường, thì bắt đầu thay đổi bản thân. Tối qua cô có thấy hoặc nghe thấy có gì bất thường không? Thực ra tối qua người căn 526 đã đến tìm tôi. Cảnh sát Dương nhìn tôi. Ánh mắt trở nên sắc nét hơn. Vui lòng nói rõ, khoảng hơn 8 giờ, tôi nghe có tiếng gõ cửa. Xem camera giám sát phát hiện là một người đàn ông. Anh ta nói anh ta sống ở 526. Để tôi mở cửa và muốn nói chuyện với tôi. Tôi là con gái sao dám mở cửa cho anh ta. Anh ta không đeo khẩu trang. Vô ý thức quá, nên tôi bảo anh ta nói ở ngoài cửa. Anh ta muốn vào, tôi sẽ không nói chuyện nữa. Thấy tôi phớt lờ, anh ấy mắng tôi vài câu, rồi đi gõ cửa phòng đối diện. Có vẻ lúc đó, phòng đối diện vẫn chưa về. Tôi có thể xem camera giám sát của cô không? Tôi gật đầu. Màn hình giám sát giống như tôi nói. Không có gì có giá trị cả. Tôi nhìn cảnh sát Dương nhíu mày. Đoán được vụ này chẳng khó khăn lắm. Cảnh sát Dương, có tiến triển gì về vụ khóa cửa không? Hiện trường có tìm thấy dấu vân tay nào không? DNA đâu? Cảnh sát Dương liếc mắt nhìn tôi. Chắc là không có. Tôi hạ giọng hỏi cảnh sát Dương. Người 526 không phải do Lý Mai Hồng giết đúng không? Sao cô lại nói thế? Tôi đã nói về suy đoán của mình. Cảnh sát đưa tay về phía tôi, đưa điện thoại cho tôi. Tôi ngoan ngoãn mở khóa điện thoại đưa cho anh ta. Rồi tôi thấy cảnh sát Dương xóa ảnh hiện trường vụ án. Đừng lưu ảnh bừa bãi. Cô gái nhỏ này, cô có gan lớn. Tò mò nhiều như vậy sao? Hôm qua cô nói muốn chuyển nhà. Tìm một nơi tốt nhất định phải nói cho tôi biết ngay. Tôi sẽ hỏi lại sau. Được rồi, vậy khi nào Lưu Đào ra? Anh cũng phải nói với tôi ngay lập tức. Chắc chắn rồi, thực ra cô có thể kiện Lưu Đào. Không, tôi làm việc ở đây một mình, không có người quen. Sao dám vương víu với những người như Lưu Đào? Đang có xung đột, tôi chết như thế nào cũng không biết. Tôi chỉ muốn chuyển đi, tránh xa gia đình họ thôi. Hơn nữa bọn họ không còn con cũng rất đáng thương. Sau khi tạm biệt, cảnh sát Dương đi hỏi nhà tiếp theo. Sau vài ngày tìm kiếm, tôi cũng tìm được một ngôi nhà ưng ý về mọi mặt. Cuối cùng tôi cũng đã đi được. Nhưng không thoát khỏi một chuyện. Tôi loạng choạng trở về nhà thuê. Thấy camera trên cửa nhà tôi bị đập vỡ rồi. Tôi mở điện thoại, muốn hỏi trong nhóm là ai đập vỡ camera. Tôi thấy 4-5 cuộc gọi nhỡ của cảnh sát Dương. Trong nhóm còn có một video nữa. Đầu tiên Lưu Đào đá cửa nhà tôi mấy lần, sau đó dùng búa đập vào máy của tôi. Ta bảo ngươi, nếu không giả vờ như này thì đã không có nhiều chuyện như vậy đâu. Tất cả là tại cô. Cảnh sát Dương đi từ cầu thang tới. Cô Vương, sao cô không nghe máy? Đầu đau quá, không để ý. Cảnh sát Dương, đừng đến gần tôi.
Hình như tôi bị sốt rồi. Cảnh sát Dương dừng lại cách đó vài mét. Cô chưa gặp Lưu Đào phải không? Anh ta được thả ra hồi chiều, gọi cho cô không bắt máy, nên tôi nhanh chóng đến tìm. Cảnh sát Dương vẫn đi về phía tôi. Đột nhiên nhăn mày. Mời cô đi theo tôi. Tôi ngửi thấy mùi máu nồng nặc qua khẩu trang. Cửa phòng 425 bị hỏng, chưa được sửa chữa. Cảnh sát Dương đẩy cửa. Mùi máu bay vào mặt tôi. Chỉ thấy Lưu Đào nằm trên mặt đất, máu nhuộm đỏ cả sàn nhà. Tôi bịt miệng hỏi cảnh sát Dương. Vết thương chí mạng do đứt động mạch chủ ở cổ phải không? Cùng một người đã giết 526 đúng không? Người đó giống như một bóng ma, lặng lẽ đến. Sau khi cướp đi mạng sống lặng lẽ rời đi. Tôi tự hỏi hắn là ai? Tại sao lại giết người? Cô Vương, tôi cần xem video giám sát của cô. Camera của tôi đã bị Lưu Đào đập hỏng rồi. Vậy tôi cũng muốn xem một chút. Tôi mở video ra. 4:10 chiều. Lưu Đào mang theo rất nhiều rượu đi qua cửa nhà. Nhìn vào camera của tôi. 6:20, anh ta say xỉn, cầm búa, đập vỡ camera trên cửa nhà. Lưu Đào đến chết cũng không ngờ anh ta đã giúp kẻ giết người dọn sạch chướng ngại vật trên đường giết anh ta. Đêm thứ 3 bị sốt. Lý Mai Hồng đã trở lại. Cô ta đứng trước cửa nhà tôi. Lúc thì đập cửa, một lúc lại chửi thề, rồi lại khóc, đập đầu vào cửa. Gia đình này đã làm rất nhiều chuyện xấu, đến mức gia đình tàn nát. Thật sự khiến người ta thở dài. Nhưng không phải tôi đã khóa cửa nhà anh ta. Tôi cũng không phải là người bỏ mặc họ đêm đó. Hơn nữa tôi không giết Lưu Đào, nhưng cô ta lòng đầy oán giận không có nơi nào để trút. Lại nghĩ tôi dễ bắt nạt thôi. Tôi gọi 110. Lý Mai Hồng về đồn cảnh sát một đêm. Ngày hôm sau vì còn quá yếu, tôi đã đặt một đơn hàng giao đến. Anh ta nói có quá nhiều nhà trong Nhạc Dương nên không thể vào, bảo tôi xuống dưới nhà lấy. Tôi kéo thân thể sắp vỡ vụn xuống lầu. Lúc đi xuống lầu gặp Lý Mai Hồng. Cô ấy nhìn thấy tôi, đôi mắt trống rỗng, bùng lên sự thù hận, lấy ra một con dao nhỏ từ trong túi. Con ép nhân, cuối cùng tao cũng bắt được mày. Tao muốn mày phải trả giá cho chồng và con trai tao. Tôi quay người chạy lên lầu, toàn thân yếu đuối. Tôi không thể chạy được nữa. Phòng 309 cạnh cầu thang mở cửa. Tôi không kịp nghĩ gì, liền chạy vào, đóng cửa lại. Người phòng 309 đang định đi ra ngoài, hơi ngạc nhiên khi thấy tôi xông vào. Tôi dựa lưng vào cửa, không ngừng ho, khiến anh ta lùi lại vài bước, nhìn tôi với vẻ cảnh giác. Tôi là người phòng 424, thật xin lỗi. Tôi thực sự không còn cách nào, có người đuổi theo tôi không chạy được nên mới vào phòng anh. Tôi lấy ra cồn khử trùng mang theo, phun một vòng. Thật sự xin lỗi. 309 nhìn tôi, làm tôi cảm thấy anh ấy còn nguy hiểm hơn Lý Mai Hồng ngoài nhà. Một tay của anh ta vòng ra sau lưng. Tại sao cô lại vào nhà người khác? Cô muốn lây bệnh cho tôi à? Năm 16 tuổi, bạn đã vào một trường trung học không tệ. Ở trường trung học, bạn nổi loạn và quậy phá, cuối cùng bị đuổi khỏi trường. Bạn nghĩ bạn không đi học, vẫn có thể sống tốt. Về nhà, bạn nói với mẹ rằng bạn sẽ đi làm để kiếm tiền. Người mẹ cũng đành phải bất đắc dĩ đồng ý. Sau đó bạn một mình đến Thâm Quyến, vào một nhà máy điện tử, làm công việc dây chuyền lắp ráp. Từ 8 giờ sáng đến 12 giờ tối. Làm tương tự mỗi ngày. 3 năm trôi qua, bây giờ bạn không có mối quan hệ trong xã hội, không bạn bè. Bạn đã chán cuộc sống hiện tại rồi. 18 tuổi, bạn nằm trong ký túc xá nhân viên, nhìn các bạn học cũ đều thi đậu. Trường đại học, họ nâng ly chúc mừng, tập nhau vui vẻ. Trong khoảnh khắc này, có một tia hối hận trong bạn vào lựa chọn ban đầu. 20 tuổi, đi lang thang bên ngoài, bạn có chút bối rối về tương lai, không biết con đường phía trước phải đi như thế nào. Bạn đã xem qua toàn bộ danh bạ, nhưng không có ai để nói. Ngay cả những người bạn từng rất thân. Cuộc trò chuyện của bạn cũng đã dừng từ 1 năm trước. 24 tuổi, bạn nhìn người bên cạnh. Tất cả đều ăn mặc đẹp, làm việc trong tòa nhà văn phòng. Khoảnh khắc này, bạn cảm thấy khoảng cách giữa bạn và họ ngày càng lớn.
Bạn muốn ra khỏi nhà máy, tìm kiếm một công việc tốt hơn. Đêm đó bạn gọi cho mẹ, nói với cô ấy những gì bạn nghĩ mẹ sẽ trách bạn. Bất ngờ, mẹ rất ủng hộ bạn. Cô ấy bảo bạn làm bất cứ điều gì bạn muốn. Nếu như ở bên ngoài không được thì quay về. Có ba mẹ ăn một miếng, sẽ không bao giờ để bạn đói. Lúc này bạn đã rơi nước mắt rồi. Cha mẹ đã đến tuổi đáng lẽ phải hưởng phục, mà bạn vẫn làm tan nát trái tim họ. Ở tuổi 25, bạn đã đăng rất nhiều hồ sơ lên mạng, nhưng hầu hết đều chìm xuống biển. Không có tin tức gì. Sau này không có cách nào, bạn phải đến với thị trường nhân tài với lý lịch của bạn. Mong cơ hội tìm việc làm. Xin lỗi, chúng tôi chỉ tuyển cử nhân. Bạn không đáp ứng tiêu chuẩn tuyển dụng của chúng tôi. Cậu đã làm gì? Với vài năm kinh nghiệm làm việc trên Internet. Hỏi đến đây, bạn không nói nên lời. Với một nụ cười ngượng ngùng và lịch sự, rời khỏi nơi xa lạ này. Để tồn tại trong thành phố lạnh lẽo này, bạn phải tìm một công việc bán thời gian trước, duy trì sinh kế cơ bản nhất. Bạn giao hàng trong ngày, lái xe vào ban đêm, ban ngày ăn bánh bao, ban đêm ăn mì gói. 27 tuổi nhìn đồng nghiệp bên cạnh. Họ có sự nghiệp, tất cả đều lập gia đình, đều có gia đình hạnh phúc ổn định. Bây giờ nhìn lại bản thân mình nhưng không có gì thành toàn. Trong lòng lại thêm chút u sầu. 28 tuổi về quê. Cha mẹ bắt đầu thúc giục bạn xem mắt. Bạn nói còn sớm. Bạn luôn cảm thấy tương lai nhất định có người chờ đợi bạn. Cuối cùng, dưới sự ép buộc của cha mẹ, bạn đã gặp cô gái một cách tượng trưng. Trải qua hình thức. Ở tuổi 29, cuối cùng bạn đã gặp được một người con gái yêu thích bạn, bạn cũng thích cô ấy. Bạn thấy may mắn. Cô ấy không quan tâm bạn không có xe hay nhà. Cô ấy tin rằng nếu bạn cố gắng, sau này những thứ này đều sẽ có. Các bạn đang cân nhắc về quê để phát triển, gộp hết tiền tiết kiệm lại. Sau đó, bạn đã lập một quầy thịt nướng ở quê hương. Mặc dù không khang trang, nhưng thu nhập cũng không tệ. 30 tuổi, bạn sắp kết hôn rồi. Nhưng tiền tiết kiệm của mình không đủ để mua nhà ở quê. Cuối cùng dựa vào sự giúp đỡ của cha mẹ cả hai bên, giúp thanh toán trước. 32 tuổi, cô ấy có thai. Điều đó có nghĩa là bạn có nhiều trách nhiệm hơn trên vai. Sau khi đứa trẻ chào đời, cô ấy ở nhà một mình đứa em bé. Và một mình bạn phải nuôi cả gia đình. 36 tuổi, đứa bé đi học. Cha mẹ cũng già rồi. Bạn đã trở thành trụ cột của cả gia đình. Bắt đầu cuộc sống bận rộn từ trên xuống dưới. Không có thời gian giải trí. 45 tuổi, đứa trẻ tốt nghiệp, chuẩn bị ra ngoài tìm việc. Và bạn muốn đứa trẻ tiếp quản gian hàng của mình. Nhưng thằng bé nói nó có ước mơ của riêng mình. Nó không muốn lãng phí tuổi trẻ vào gian hàng này. Phải, nếu không bị ép buộc bởi cuộc sống, ai sẽ đem những năm tháng tươi đẹp của mình dành cho gian hàng nhỏ này chứ? 50 tuổi, con trai sắp kết hôn. Bạn đã dành dụm tiền tiết kiệm nửa đời, trả tiền trước, cho họ tổ chức đám cưới. Bạn nghĩ nhiệm vụ trong cuộc đời này đã hoàn thành chưa? Đã xong một nửa. Tiếp theo lại cố gắng. Sau khi tiết kiệm đủ tiền cho tuổi già thì nghỉ hưu. 60 tuổi, đến tuổi nghỉ hưu. Bạn đã thương lượng với vợ rồi, chuyển nhượng gian hàng đã kinh doanh hàng chục năm nay. Ở nhà chăm sóc cháu trai. Người vợ nói đồng ý. Bận rộn cả đời nên nghỉ ngơi thật tốt. 65 tuổi, bạn nắm tay vợ. Đến nơi từng là nơi các bạn dựng quầy hàng. Nhìn những thanh niên đẩy xe ở chợ đêm. Bạn chợt nhớ ra, cách đây 30 năm, khi các bạn còn trẻ. Âm thầm cảm thán thời gian đã trôi qua. 70 tuổi, người vợ bị bệnh. Bạn nhìn vợ trên giường. Hai người nhìn nhau cười, không bị thương nhiều. Bạn đã chăm sóc cô ấy một năm. Cuối cùng cô ấy đã đi. 75 tuổi, đến lượt mình. Bạn nằm trên giường bệnh nơi vợ bạn từng nằm. Nhìn con trai, con dâu và cháu trai bên giường. Bạn nghĩ về cuộc sống này của bạn. Không nổi bật cũng được, tầm thường cũng được. Đối với bạn, bạn xứng đáng với lòng tốt của cha mẹ bạn. Đúng vậy, bạn không chịu trách nhiệm làm cha. Ý nghĩa của cuộc sống là gì? Đây là điều mà mỗi chúng ta ít nhiều đều có. Nhưng câu hỏi đã suy nghĩ. Từ lúc sinh ra, chúng ta dường như đang chạy như điên.
Bạn tốt nghiệp trung học năm 18 tuổi. Bạn muốn đi học ở Bắc Kinh, đi xem thành phố lớn. Cha mẹ luôn nghĩ bạn còn nhỏ, chưa từng thấy xã hội. Nói Bắc Kinh không phải người bình thường có thể ở lại. Họ khuyên bạn nên ở lại quê nhà. Bạn luôn kiêu ngạo, làm sao có thể dễ dàng thỏa hiệp. Kết thúc kỳ thi, bạn đã đến Bắc Kinh với sự mong đợi. Bắt đầu sự nghiệp đại học của bạn. Bạn có rất nhiều hy vọng cho thành phố này. Sau khi tốt nghiệp nhất định phải ở lại đây phát triển. Sau đó xông ra một thế giới thuộc về mình. 23 tuổi, bạn tốt nghiệp đại học rồi. Bạn có một khởi đầu mới đầy nhiệt huyết để tìm việc làm. Bạn luôn cảm thấy có thể tìm được việc làm ở Bắc Kinh với mức lương hàng tháng hàng chục ngàn là chuyện đơn giản. Vì vậy, bạn đã gửi rất nhiều hồ sơ, hầu hết đều chìm xuống biển. Không có tin tức gì, bạn bắt đầu nghi ngờ khả năng của mình. Vì vậy, bạn đã giảm yêu cầu lương. Cuối cùng được một công ty khởi nghiệp chấp nhận. Lương hàng tháng 5,0, công ty tăng ca đã trở thành tiêu chuẩn. Nhưng bạn cũng rất khó khăn, hầu như ngày nào cũng tăng ca đến 2 giờ sáng. Bạn nghĩ thôi vậy. Chỉ cần cố gắng, vẫn còn nhiều cơ hội. 25 tuổi, bạn đã làm việc được 2 năm rồi. Mấy năm nay nỗ lực ông chủ đều nhìn thấy trong mắt. Anh ấy nói với bạn: Tiểu Dương, cố làm cho tốt vị trí giám đốc dự án đang chờ bạn. Bạn đã mong chờ rất lâu rồi, lần này cuối cùng cũng có cơ hội được thăng chức. Sau đó công ty tuyển dụng một nhóm sinh viên mới tốt nghiệp. Khả năng rất tốt. Trong một thoáng ngẫu nhiên, bạn nghe nói lương của họ không khác gì của bạn. Lần trước tôi nghe ông chủ nói, vị trí quản lý dự án là dành cho bạn. Sau này được thăng chức đừng quên tôi nhé. Trong môi trường ngày càng cạnh tranh này, bạn cảm thấy một cảm giác khủng hoảng không thể giải thích được. Đêm đó, bạn lên mái nhà, ngắm nhìn ánh đèn. Trong khoảnh khắc này, bạn hùng hồn nói không ngừng cố gắng. Tôi muốn làm việc chăm chỉ, tôi muốn nổi bật. Giá nhà chẳng có là gì, tương lai tươi sáng chắc chắn sẽ đến với tôi. 27 tuổi, bạn đã làm việc được nhiều năm rồi, vẫn chưa có nhà, không có tiền tiết kiệm vì bạn thường xuyên thức khuya, sức khỏe càng ngày càng tệ, tăng ca ngày càng ít. Tốc độ thăng tiến cũng càng ngày càng chậm. Ban đêm bạn mệt mỏi nằm trên giường lướt trong vòng bạn bè. Nhìn thấy những bạn học khi xưa còn chưa giỏi bằng bạn. Đã kết hôn, ở quê cũng mua nhà mua xe. Tự mình vào đời lâu như vậy, vẫn thuê nhà sống trong phòng dưới 10 mét vuông. Tiền lương nửa năm còn chưa bằng một nửa giá nhà đất. Nhìn ánh đèn nhân trong đêm. Khoảnh khắc ấy bạn cảm thấy sao lại chói mắt như vậy? Ở tuổi 28, sự nghiệp của bạn vẫn chưa được cải thiện. Sau nhiều năm lang thang, bạn quyết định trở về quê hương để phát triển. Vì vậy, bạn đã rời khỏi thành phố này, nơi bạn đã chinh chiến trong nhiều năm. Về quê, phụ huynh cũng bắt đầu giúp bạn sắp xếp mười mấy cuộc xem mắt. Bạn phát hiện ra bạn sẽ không bao giờ gặp lại người khiến trái tim bạn rung động như còn ở trường đại học. Bố mẹ hỏi bạn thế nào? Bạn chỉ có thể nói bình thường thôi, không có gì. Người thân đều khuyên bạn, đâu có cuộc hôn nhân nào là hoàn hảo. 29 tuổi, bạn sắp kết hôn rồi. Mặc dù hai người mới quen nhau được 3 tháng. Ngày cưới, cha hỏi bạn có thích cô ấy không? Bạn do dự một chút, thích hay không không quan trọng. Phù hợp là được. Vì vậy, bạn đứng trên sân khấu lễ cưới bồn chồn lo lắng. Nhìn những người không rõ biểu cảm, đang chờ đợi bàn ăn. Tiểu Vương, nhìn này, hai người đã kết hôn rồi. Bên cạnh tôi thì ngay cả một cô em gái để nói chuyện cũng không có. Có gì khó vậy? Tôi sẽ giới thiệu cho bạn một ứng dụng xã hội này. Tiếng vọng nhỏ, các cô gái ở đây trò chuyện rất nhiệt tình. Không qua la, đảm bảo bạn đều có thể nói chuyện với mọi cô gái. Nhanh chóng tìm trên ứng dụng để cài đặt và sử dụng nha. Chớp mắt, bạn đã ngoài 30 tuổi. Tâm lý bắt đầu dần thay đổi, áp lực ngày càng lớn. Bạn bắt đầu lo lắng cho sức khỏe của cha mẹ, lo lắng không kiếm được tiền, sợ mắc nợ con cái, sợ mình thật sự đến một ngày nào đó không chịu nổi nữa. Bạn sẽ không còn tìm thấy ai để nói chuyện cùng. 38 tuổi, đứa trẻ cũng đã lớn. Lên tiểu học. Hôm nay bạn đang đi làm ở cơ quan. Đột nhiên nhận được điện thoại của cô giáo. Bên kia điện thoại nói con bạn gặp rắc rối ở trường, muốn bạn đi qua. Vì vậy, bạn đã đến văn phòng lãnh đạo. Sau đó, xin nghỉ phép với người lãnh đạo trẻ hơn mình 6 tuổi. Đến trường, chủ nhiệm lớp là một giáo viên trẻ ngoài 20 tuổi. Bạn liên tục xin lỗi giáo viên, như một đứa trẻ mắc sai lầm. 47 tuổi, con trai thi đậu đại học. Bạn hỏi con muốn đi học trường nào? Con trai nói muốn đi học ở Bắc Kinh.
Ngắm nhìn thành phố lớn, bạn nghe xong sửng sốt một lúc, uống hết rượu trong một hơi. Cuộc đời con người là vì cái gì? So sánh kết quả học tập, kết hôn còn hơn là làm việc. Thế chất nặng nề, áp lực cuộc sống, buộc chúng ta căn bản không có bất kỳ cơ hội thở dốc nào. 100 năm ngắn ngủi, chỉ là một khoảnh khắc. Hãy nghĩ cho kỹ, cả đời chúng ta đã nhận được gì? Đôi khi nghĩ, là một người đàn ông thật sự không dễ dàng. Hôm đó tan làm, tôi ăn ở một nhà hàng gần công ty vận chuyển. Vô tình phát hiện mấy công nhân nhập cư ngồi đối diện. Rồi tôi tiến lên bắt chuyện. Xin chào, gần đây chúng tôi cần chuyển nhà. Bạn có thời gian không? Ở tầng mấy? Nghe nói là tòa nhà tầng 6. Mấy công nhân nhập cư này liền lắc đầu nói, không làm. Tôi còn việc khác vào ban đêm. Không có thời gian đâu. Một công nhân khác nói, tôi có thời gian, nhưng ít nhất phải tốn 2.000 tệ. Họ hoặc là không có thời gian hoặc là tính giá quá cao. Tôi cũng không nói gì nhiều. Khi chuẩn bị rời đi, đột nhiên một công nhân nhập cư gọi tôi lại. Anh bạn, tôi có thời gian. Tôi vẻ mặt hơi ngạc nhiên. Nhìn anh ta. 800 có được không? Nếu không, 600 cũng được. Tôi trả lời với sự nghi ngờ và khó hiểu. Có thể không? Vì chung cư không có thang máy. Lại có nhiều thứ, tất cả đều là đồ cồng kềnh. Trả 600 một người có được không? Chúng ta còn nhiều thứ cần bàn. Vì không có thang máy, chú nên tìm một người làm cùng. Không thì thêm 300. Tôi có thể làm một mình. Anh cứ yên tâm, vậy thì được. Ngày hôm sau, người chuyển nhà đến nhà tôi như đã hứa. Sao chỉ có một mình vậy? Cô gái, tôi có thể tự làm một mình được. Chú xem nhà chúng tôi có rất nhiều đồ, lại còn đi cầu thang. Đúng vậy, chú đi tìm thêm người khác đi. Nếu có đồ gì bị đổ bể thì là chuyện nhỏ, nhưng có chuyện xảy ra với chú, chúng tôi không chịu trách nhiệm được. Chàng trai, xin hãy giúp tôi. Mẹ già nhà tôi quanh nằm ở nhà uống thuốc. Hai đứa trẻ sắp đi học rồi. Con phải đóng học phí. Nếu tôi làm không tốt, tôi sẽ không lấy một xu nào cả. Lúc đó chúng tôi thực sự không biết phải từ chối như thế nào, đành phải đồng ý. Người vận chuyển cắn chặt răng, một thân vác những thiết bị điện mà 3 người mới có thể chuyển. Ông chậm rãi di chuyển, cố gắng hết sức đi từng bước. Chú à, từ từ thôi. Không sao. Ông ấy cứ nói không sao. Nhưng tôi có thể thấy, ông ấy đã dùng hết sức lực rồi. Ông ấy dùng sức vác tủ lạnh lên người, nhanh chóng mang ra ngoài từng bước một. Ông ấy không nâng, từ từ đặt đồ lên người mình. Từng bước run rẩy di chuyển xuống dưới. Cái tủ lạnh gần như bao phủ toàn bộ cơ thể ông ấy. Tôi thấy ông ấy khoảng 50 tuổi. Mỗi khi bước xuống một bậc thang, chân ông ấy sẽ run rẩy dữ dội. Tôi không biết trên vai người khuân vác này rốt cuộc đã gánh vác bao nhiêu gánh nặng quá sức. Sau khi chuyển hết hàng xuống, tôi lấy ra phí vận chuyển, gấp đôi giá đề nghị trước đó, và dùng 2 tay đưa cho ông ấy. Không, sao lại đưa nhiều hơn thế? Không được. Tôi không thể lấy thêm. Tôi nói 600 là 600. Chú cứ cầm đi, đóng học phí cho các em. Ông ấy nhất quyết chỉ nhận 600. Sau nhiều lần đưa đẩy, ông ấy mới chịu nhận. Nhìn bóng lưng gầy gò của ông ấy, trong lòng tôi cảm thấy một nỗi buồn khó tả. Ông ấy là một người cha, cũng là một người con, và là một người chồng. Khoảnh khắc ấy tôi thấy, là một người đàn ông hóa ra là một việc khó khăn như vậy. Đâu có năm tháng nào nhẹ nhàng, chỉ là có người gánh nặng cho bạn. Năm nay bạn 28 tuổi, nhớ lại mình tốt nghiệp đã nhiều năm rồi. Ban ngày đi làm, buổi tối tan làm sẽ nằm trong căn nhà thuê khoảng 10 mét vuông. Không có giao du với xã hội, cũng không có nhiều bạn bè. Mấy năm nay bạn hình như đã quen với cuộc sống này rồi. Hôm đó bạn mở mạng xã hội đã lâu không dùng. Bên trong vẫn còn những bức ảnh chụp cùng nhau vào đêm trước khi tốt nghiệp. Nhiều lúc đi học, bạn cùng phòng luôn đều đặn. Đi ăn tối ngoài lề đường, bạn luôn gọi một phần mì xào rau.
Mỗi lần đều cố ý hoặc vô thức nói một hai câu về mục đích ăn mì. Dương Húc đừng chỉ ăn mì. Ăn thử cái này đi. Vị ngon lắm. Được thôi. Bạn cũng ăn một chút cho có lệ. Ăn xong bạn bảo nó béo lắm. Không ăn nữa. Dần dần, khoảng cách giữa bạn bè dần xa dần. Dương Húc này thật không hợp với đám bọn mình. Trở lại ký túc xá, bạn lặng lẽ gửi tiền cơm chiên trong nhóm. Nhưng bạn cùng phòng không có ý định lấy phần của bạn. Họ biết điều kiện gia đình ở khu Dương Húc không tốt. Mỗi bữa ăn trưa chỉ có bánh bao và dưa chua. Vậy nên mọi người cũng không mấy để ý đến những chuyện nhỏ nhặt này. Cho đến khi họ vô tình nghe thấy Dương Húc và mẹ gọi điện. Dương Húc à, bố con đang ở bệnh viện. Gia đình không có nguồn thu nhập chính. Chi phí sinh hoạt có gì gọi cho mẹ sau nhé. Mẹ ơi, không cần lo chi phí sinh hoạt cho con. Hãy chăm sóc bố. Con có thể sắp xếp làm vài công việc bán thời gian. Đột nhiên họ dường như hiểu được lý do tại sao Dương Húc không hòa hợp với họ. Sau đó, mỗi lần gọi đồ ăn thêm một phần cho Dương Húc. Cái này cho cậu ăn đi. Hôm nay cửa hàng này có khuyến mãi mua một tặng một. Dương Húc, tôi tìm thấy một thẻ cơm dưới bàn. Của cậu phải không? Là của tôi sao? Bạn hỏi lại có phải là của họ không? Chắc là của bạn. Mấy người khác tôi đều hỏi qua rồi, cứ cầm đi. Thật ra trong lòng Dương Húc đều biết, làm gì có bữa trưa mua một tặng một. Làm gì có ai bị mất thẻ cơm. Đây là đang cố gắng hết sức để giúp tôi. Sau khi tốt nghiệp, bạn ngày càng ít liên lạc. Thỉnh thoảng bạn cũng sẽ nghĩ đến họ và tuổi trẻ ở trường đại học. Khi nằm trong nhà thuê, trong đêm khuya tĩnh mịch, ngoại trừ tiếng đồng hồ báo thức và tiếng cành lá đung đưa, xung quanh đều im lặng. Đột nhiên có tin nhắn từ điện thoại, kéo bạn trở lại khỏi ký ức. Đó là tin nhắn nhóm đã lâu không xuất hiện. Các anh em đang làm gì vậy? Ngày mai cuối tuần cùng nhau đi chơi nhé. Được rồi, Dương Húc có còn ở gần trường không? Các cậu có đến không? Không gặp không về. Lúc này tâm trạng của bạn không thể diễn tả bằng lời. Như thể một viên sỏi rơi xuống, khuấy động mặt hồ yên tĩnh. Ngày hôm sau đến nơi đã hẹn, các bạn vẫn đùa cợt nói rằng tôi là bố của bạn, nếu ngươi là con trai ta. Phải, thời gian trôi thật nhanh, nhưng lúc này dường như các bạn chưa bao giờ già đi. Ăn cơm trước đi, khi ta no thì là ta chứ không phải ngươi. Cùng nhau ăn uống nói cười, kể về những ngày hạnh phúc khi xưa và xoay quanh cuộc sống bất đắc dĩ hôm nay. Uống xong ly này, cuộc sống vẫn phải tiếp tục. Chúng ta đều cùng cố gắng. Nào, chúc mừng tương lai của chúng ta. Đúng lúc này, điện thoại của bạn đổ chuông. Là sếp của bạn gọi. Dường như trong lòng bạn cảm thấy hơi bất an. Dương Húc, sao vẫn chưa được bàn giao kế hoạch của cậu? Sếp à, tôi đang ở bên ngoài. Tôi không quan tâm lý do là gì. Nếu không đến công ty trong vòng 10 phút nữa, cậu tự động nghỉ việc đi. Lúc này bầu không khí trở nên yên tĩnh. Mọi người đều không nói gì, nhìn vẻ mặt chán nản của bạn. Bọn họ giả vờ vui vẻ. Ôi dào, không sao, cậu đi làm việc của mình trước đi, đừng lo cho bọn tôi. Còn đứng đó làm gì? Đi đi, bạn đến quầy thu ngân. Phát hiện hóa đơn đã được thanh toán rồi. Khi bạn chuẩn bị chạy xe đạp về công ty, bọn họ ở cách đó không xa vẫy tay với bạn. Lúc này, có một loại đau lòng không thể giải thích được. Không biết lần sau chúng ta sẽ gặp nhau là khi nào nữa. Phải, sau nhiều năm, thời gian chúng ta dành cho nhau ngày càng ít đi. Còn người có thời gian lại phải dành cho công việc và cuộc sống mưu sinh. Có người bận rộn yêu đương, có người bận rộn chăm sóc gia đình và con cái. Đối với bạn bè, có thể có cơ hội gặp lại và nói chuyện lại càng quý giá hơn. Núi xanh không đổi, nước xanh chảy dài. Chúc bạn và tôi tương lai tươi sáng. Mong anh em còn nhớ đến nhau. Mong anh chạy trốn nửa đời, trở về vẫn là thiếu niên.